Thấy mặt trên nó. Sợ nó chạy đi rồi nó phải gây án. Here we go. Remember that Captain Darling and I are with you. If you should falter... Let's go, let's go. Wow. Chỗ này đủ để ăn tiêu Chị ơi. Mày ở với tao sướng hơn ở với ông Thuận. Ở với cái ông ấy á, không có một đồng mà tiêu. Đúng rồi chị, đúng chị. Ổ cùng đạo kia không được cái gì cả. Chị cho nhiều đây mà. Chúng mày thấy ở đấy, chỉ được ở với tao mới có mùi tiền như này. Bây giờ chúng mình phải bày mưu đuổi cái lão Thuấn kia đi, hiểu không? Đúng rồi chị nói đúng rồi. Chí phải. Đúng. Có kìa. Fire. What is it? I don't need mind tricks to get you. Hey! Shut up! I don't need mind tricks to get you to talk. We've got a big problem. Hey! Did
you just hear that? Hey, you! Come over here. Okay. Go, go, go! Oh, no! Now, Field Marshal Haig has formulated Chạy thôi. Clankers! Oh, no! Tới cái này. Nghe xem đi. Từ gì? Hai, anh em, giới thiệu với anh em đây là anh Tuấn. Chào anh em nhé. Vâng, chào anh ạ. Đấy, cu là bị cướp. Đây. Chào anh. Anh Nghiên Tuấn. Đấy. Tí nữa mày bị bắn chết nhá. Mày bẻ cổ chết nhá. Anh em nhá. Đây, và anh em cất túi đi nhá. Anh em, chị anh em còn ba. Đây uống nước. Hay đấy. Ok. Đây.
Okay. Vì hôm quá em ý mời em cốc màu hồng đấy. Uống đi em. Uống đi anh đấy. Uống đi đỡ hát nhỉ. Thế ok ạ. Nếu bị lâu này dễ uống. Vâng. Đấy, chắc công việc đấy nó chỉ thế đây anh. Không được, tôi phải mất bản đấy. Anh hiểu. Ôi. Đấy nó lên nó quên. Bây giờ các bạn của em. Vâng. Anh sao ấy? Sao? Đây đi vào một xin. Nhạc mình không được như kia đấy. Không làm đấy. Ok đấy. Ring! Ring! Em ruột! Huh?